Xin chào các bạn, cuối tuần lại đến rồi và hôm nay Maggie đã quay trở lại với chủ đề chuyện hẹn hò. Và trong video ngày hôm nay Maggie sẽ giải đáp câu hỏi làm thế nào để đàn ông theo đuổi mình. Và nếu đây là chủ đề các bạn quan tâm thì hãy cùng theo dõi tiếp video này với Maggie nhé. Và nếu như đây là lần đầu tiên các bạn đến với kênh Maggie thì Maggie xin tự giới thiệu. Maggie là tác giả của quyển sách Phụ nữ đâu chỉ có tình yêu. Và trên kênh của Maggie sẽ chia sẻ rất là nhiều những chủ đề liên quan tới cuộc sống của các bạn nữ nơi thành thị. Làm sao để cuộc sống của bạn trở nên thú vị hơn tại những cái thành phố lớn. Và nhớ hãy theo dõi kênh Maggie để nhận được video mới hàng tuần nhé. Và bây giờ chúng ta hãy cùng xem video thôi. Và câu hỏi của ngày hôm nay là làm sao để đàn ông theo đuổi mình? Cái thứ nhất, bạn phải trở thành một cái mục tiêu mà nhiều người muốn theo đuổi. Đàn ông rất là cạnh tranh, cái tính cạnh tranh của họ rất cao. Thật ra phụ nữ cũng cạnh tranh nhưng mà đặc biệt với đàn ông họ rất cạnh tranh. Cạnh tranh đó nó sẽ làm cho họ cảm thấy là nếu họ đạt được cái mục tiêu này, khi mà tất cả mọi người cùng theo đuổi cái mục tiêu đó thì họ cảm thấy là họ thành công, họ cảm thấy họ đàn ông, họ cảm thấy họ có những cái hơn những cái người đàn ông khác. Thì cái đầu tiên bạn phải trở thành một mục tiêu mà không chỉ một mình anh ta muốn mà nhiều người cùng mong muốn. Vậy làm sao để đạt thành cái mục tiêu đó? Đương nhiên là nó sẽ xuất phát từ chuyện là ngoại hình, xuất phát từ chuyện là bạn là một cô gái thú vị, xuất phát từ chuyện bạn là một cái cô gái làm cho tất cả mọi người đều cảm thấy vui vẻ và hạnh phúc khi mà ở cùng bạn. Có nghĩa là có rất là nhiều khía cạnh để bạn làm cho bạn trở thành một cái mục tiêu được săn đuổi bởi nhiều chàng trai. Chọn những cái điểm mạnh của mình và làm cho nhiều mục tiêu khác họ cùng thấy được cái điểm mạnh của mình. Thì có như vậy anh chàng mà bạn đang hướng tới anh ta mới thấy là thật ra bạn rất là hot và nhiều anh chàng khác đang cùng theo đuổi bạn. Thì đó là cái cách thứ nhất làm sao để mà một anh chàng muốn theo đuổi bạn. Cái cách thứ hai á, là bạn chỉ tập trung vào bản thân bạn thôi. Bạn làm cho cuộc sống của bạn thật thú vị. Để làm cho cuộc sống của bạn thú vị hơn thì nó còn đến từ những cái trải nghiệm, từ những cái sở thích, từ những cái thú vui mà bạn có trong cái cuộc sống hàng ngày. Thí dụ như là bạn là một người rất đam mê chạy bộ, bạn gia nhập vào những cái cộng đồng chạy bộ. Thì khi bạn kể về những các hoạt động bạn làm hàng ngày, anh ta sẽ cảm thấy là cô gái này thú vị quá. Hoặc là bạn không phải là một người thích hướng ngoại nhưng mà bạn thích ở trong nhà, nhưng mà bạn thích cắm hoa thì bản thân cái chuyện cắm hoa và cũng khá là thú vị. Bạn tìm hiểu về hoa, bạn tìm hiểu về cách cắm, có bao nhiêu phong cách cắm ở trên cuộc đời này, có những cái người nào nổi bật trong cái lĩnh vực cắm hoa này. Có nghĩa là bạn khi mà bạn nói là bạn thích một cái gì đó thì bạn phải thật sự tìm hiểu, đào sâu và mắt bạn bừng sáng khi mà bạn chia sẻ về cái chủ đề mà bạn hào hứng đó. Thì đó sẽ làm cho bản thân bạn trở nên thú vị hơn. Cho một anh chàng cảm thấy là muốn theo đuổi bạn, đó chính là bạn đừng đầu tư quá nhiều tình cảm vào anh ta ngay thời gian bắt đầu. Thật ra phụ nữ mình á rất là dễ bị gọi là động đậy tình cảm khi mà một anh chàng nào đó săn đón mình quá nhiều. Như cái video trước mà Maggie đã chia sẻ và Maggie dẫn link ở đây về các cái giai đoạn tình cảm của đàn ông á. Trong những cái giai đoạn đầu, đàn ông mục tiêu của họ là tìm mọi cách để săn đuổi bạn. Thì khi mà họ tìm rất là nhiều cách để săn đuổi bạn, có thể là trong 3 tuần, 4 tuần gì đó, và bạn phát hiện là anh này cũng ok và bạn quyết định là bạn chấp nhận cái tình cảm của anh ta một cách quá sớm thì anh ta sẽ dễ dàng chán. Bạn cần phải hiểu được cái logic suy nghĩ của đàn ông là tại sao mình mới đầu tư có một chút mà cô này cô đã gật đầu. Vậy cô này cô ế quá hay sao? Hay là cô quá là mong muốn tình cảm hay sao mà dễ dàng đổ như vậy? Thì nếu như bạn hiểu được cái suy nghĩ của đàn ông thì bạn sẽ quyết định là chậm lại. Và bạn suy nghĩ cân đo đong đếm cẩn thận hơn về cái tình cảm mà bạn đầu tư vào anh chàng này. Có thể là anh ta gọi điện 4 lần thì bạn sẽ lỡ 1 lần. Hoặc là anh ta nhắn tin 10 lần thì bạn sẽ trả lời 8 lần. Cái này không phải là play game hay là
chơi đùa gì với tình cảm. Bởi vì thật sự nếu như quay lại bước đầu, bạn là một người thú vị, bạn có một cái cuộc sống thú vị, thì chắc chắn bạn sẽ không phải lúc nào cũng rảnh để đợi anh ta rủ đi chơi, hay là rảnh để đợi anh ta gọi điện, hay là rảnh để nhắn tin suốt ngày với anh ta. Bởi vì cuộc sống của bạn rất thú vị. Nó dẫn tới một cái kết quả là bạn có sự lựa chọn về cái người mà bạn quyết định dành thời gian cùng. Thực sự anh ta thể hiện được thông qua những cái hành động của anh ta là anh ta đầu tư vào cái tình cảm với bạn. Bạn sẽ phải cân nhắc rất cẩn thận trước khi bạn quyết định là đáp trả tình cảm của anh ta. Thì đến lúc này anh ta mới cảm thấy đây là một cô gái nghiêm túc, và cô gái này không phải dễ dàng chấp nhận tình cảm của bất cứ chàng trai nào. Mình phải bỏ ra rất là nhiều công sức, mình phải chứng minh tình cảm của mình thì cô này mới đáp lại. Thì có nghĩa là anh ta cảm thấy là cái thứ nhất, anh ta đã đầu tư rất là nhiều rồi. Cái thứ hai, anh ta hiểu rằng bạn là người khó tính, nhưng bạn đáp lại tình cảm của anh ta, nghĩa là bạn có tình cảm với anh ta. Một chàng trai theo đuổi chúng ta và chúng ta cũng có cảm tình với anh chàng đó, thì chúng ta sẽ có cái cảm giác muốn là chứng minh mình là một người phụ nữ tuyệt vời và là một người phụ nữ mà anh ta xứng đáng theo đuổi, bằng cách là chúng ta cố quá, gồng quá, và chúng ta khác với chúng ta thường ngày quá. Mấy cái ví dụ, bình thường chúng ta là một cái cô gái cũng khá là điệu đà, chải chuốt, nhưng mà mỗi lần đi chơi với anh ta thì chúng ta lại ăn diện, trang sức, vận sức quá nhiều, bỏ cả 2 tiếng đồng hồ lên trang điểm để mà gặp anh ta, để chứng minh rằng mình là một cô gái xinh đẹp. Nhưng đôi lúc cái sự thoải mái về chính cái nhan sắc của bạn, nó lại thể hiện sự tự tin, đúng không ạ? Hoặc đôi khi bạn muốn thể hiện là bạn một người phụ nữ thông minh, trí thức, bằng cách là bạn thao thao bất tuyệt về một chủ đề. Dĩ nhiên trong lúc bạn nói, mấy người biết là bạn biết rất nhiều. Tuy nhiên đối với một người đàn ông á, khi mà hẹn hò, nó khác với cái chuyện mà bạn dành một cái dự án. Đương nhiên dành một cái dự án, bạn phải thể hiện rất là nhiều kiến thức cho cái đối tác hiểu là bạn biết nhiều vấn đề. Tuy nhiên yêu đương nó lại khác. Mình không cần phải chứng minh là mình học MBA nè, mình tốt nghiệp loại giỏi nè, mình là thạc sĩ nè, vân vân và mây. Mình không cần phải chứng minh những cái điều đó. Bạn không cần phải gồng quá. Mà cái điều thú vị ở một người phụ nữ là khi người đàn ông họ tự khám phá ra, họ từng bước họ tự khám phá ra cái người phụ nữ này thật sự thú vị, mà bản thân cái cô gái đó không cần phải nói gì hết. Lần gặp như vậy, bản thân anh ta là cảm thấy tò mò hơn về mình, và anh ta tự tìm kiếm thêm về mình. Và trong mỗi lần như vậy thì anh ta cảm thấy là cái cô gái này giống như là một cái đường hầm mà nó có rất là nhiều cánh cửa, và anh ta cứ đi mãi mà vẫn không thể tìm kiếm được hết thật sự cô gái này là người như thế nào. Đó, thì cái điều thứ ba Maggie muốn nhắn nhủ với các bạn làm sao để một anh chàng có thể theo đuổi bạn là đừng gồng quá, đừng cố thể hiện quá, mà hãy giữ lại cho mình những cái sự bí mật, những cái sự thú vị, để mà mỗi lần anh ta gặp bạn, anh ta đều cảm thấy là muốn khám phá hơn. Giống như câu chuyện của cô gái 1001 đêm vậy đó các bạn. Cứ mỗi đêm cô ấy dừng câu chuyện tại một cái nút thắt của câu chuyện, để cho cái ông vua cứ muốn gặp hoài. Thì đó là 3 cái lời khuyên, 3 cái chia sẻ mà Maggie muốn chia sẻ với các bạn, làm sao để cho người đàn ông cứ theo đuổi mình. Maggie sẽ nhắc lại. Cái thứ nhất là bạn hãy sống một cuộc sống thật tuyệt vời, và một cuộc sống thật sự của bạn, chứ không phải là những cuộc sống bạn vẽ ra trên cái Facebook hay Instagram. Thì một khi bạn có một cái cuộc sống tuyệt vời, bạn sẽ làm cho bất cứ người đàn ông nào cũng muốn cùng với bạn sống cái cuộc sống tuyệt vời đó. Cái thứ hai là bạn đừng đầu tư tình cảm quá nhiều trong giai đoạn đầu. Nếu như anh ta chưa chứng minh được tình cảm của anh ta cho bạn, có thể bạn hơi lạnh lùng một chút, nhưng không sao. Bạn lạnh lùng ngày hôm nay để có một cái sự gọi là nhiệt huyết cho những cái tình cảm về sau. Cái bước thứ ba là bạn cũng đừng cố gồng quá, đừng cố thể hiện quá, và đừng đưa ra hết tất cả những gì mình có, mà hãy giữ lại cái sự huyền bí một chút xíu, bí mật một chút xíu, để làm cho người đàn ông cứ muốn khám phá bạn hoài.
Thì nếu như mà bạn có thêm những cái ý tưởng nào làm cho một người đàn ông muốn theo đuổi bạn thì hãy cùng chia sẻ ở phần comment với Maggie nhé. Chúc các bạn nhanh chóng tìm kiếm được một người đàn ông lý tưởng cho mình. Và đừng quên follow kênh Maggie để nhận được những video mới hàng tuần. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.